Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi nhắc đến Đài Loan, chắc hẳn các bạn sẽ nghĩ ngay đến những loại trà sữa nổi danh hay những chiếc bánh bông lan Castella thơm lừng. Đây là một trong những địa điểm được rất nhiều người trẻ lựa chọn để ghé thăm. Nhập gia tùy tục, bạn cần phải nắm được những quy luật tại đây để tránh ánh mắt kỳ thị của những người xung quanh. Như ăn cơm không được ăn hết, không được tặng quà là đồng hồ. Tuy nhiên chắc hẳn nhiều người vẫn chưa biết hết những điều kỳ lạ tại vùng đất này. Nếu ở châu Phi nổi tiếng với vũ điệu khiêng hòm, làm mưa làm gió một thời trên mạng xã hội Việt Nam, thì ở đây nổi tiếng với các vũ điệu múa cột ở các đám tang đấy các bạn. Đến Đài Loan, bạn sẽ thấy những chiếc bánh có hình của Quý rất kỳ dị. Nơi đây có một ngôi làng UFO cực kỳ bí ẩn mà nhiều năm chưa có ai lý giải được. Nếu bạn muốn biết nhiều hơn về đất nước này, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 15 điều điên rồ chỉ có ở Đài Loan khiến thế giới sốc nặng nhé. 15. Múa cột ở tang lễ. Đám tang luôn là khoảng thời gian đau thương, mọi người quay quần tưởng nhớ người vừa mất. Ở mỗi quốc gia, cách mà người thân tổ chức đám tang rất khác nhau, tùy vào phong tục mỗi vùng. Tuy nhiên, cách tổ chức tang lễ ở Đài Loan có lẽ sẽ làm bạn bất ngờ. Thay vì quang cảnh bi thương, ngập trong tiếng khóc của gia đình, thì nhiều đám ma ở Đài Loan lại vô cùng náo nhiệt. Khi có sự xuất hiện của những vũ công múa cột, những người này sẽ đi theo đoàn đưa tang. Họ mặc những bộ đồ mát mẻ, đứng trên những xe jeep và trình diễn. Nó là một biến dạng của việc thuê người khóc mướn ngày xưa. Thay vì khóc khiến bầu không khí ngày càng ảm đạm, thì họ chuyển sang nhảy múa để bầu không khí náo nhiệt hơn. 14. Số 4. Ở nhiều quốc gia, mỗi con số đều tương ứng với những điều lành xấu khác nhau. Như nhiều nước phương Tây rất kỵ số 13 vì mang điềm xui, trong khi lại thích số 9 vì mang nghĩa tròn đầy. Đài Loan cũng tương tự vậy, trong khi số 8 được xem là may mắn, thì người dân ở đây đặc biệt rất kỵ con số 4, thậm chí là tất cả các số có bắt đầu hoặc kết thúc bằng 4. Vì trong tiếng Đài Loan, số 4 có cùng âm với tử, nghĩa là chết, do đó mà mang đến ý nghĩa chết. Nếu đi vào các khách sạn tại Đài Loan, bạn sẽ dễ dàng nhận thấy các bảng thang máy tại đây đều không có các tầng như 4, 14, 24, mà từ tầng 3 lên hẳn tầng 5, hoặc sẽ thay đổi thành tầng 3A để tránh xui xẻo. 13. Xe máy. Ở Đài Loan, người dân có một ý thức đi xe máy rất tuyệt vời. Dù là một trong những nước có mật độ người sử dụng xe máy cao nhất thế giới, thế nhưng các tình trạng luồn lách, lấn làn, chặt hẻm để đi nhanh rất hiếm khi xảy ra ở đây. Một đoạn video về ý thức tham gia giao thông của Đài Loan sau khi được đăng tải đã nhận được cơn mưa lời khen từ cộng đồng quốc tế. Dù là kẹt xe dưới thời tiết oi bức, thế nhưng người đi xe máy đều đứng chờ ở phần làn xe của mình, thay vì lấn sang làn xe của phương tiện khác. Không phải chê, nhưng có lẽ điều này sẽ không xảy ra ở Việt Nam, khi mọi người luôn cố gắng chen chúc để đi cho nhanh, gây tình trạng ùn tắc không lối thoát nghiêm trọng. Những con đường kẹt cứng ngày lễ là hình ảnh minh họa rõ nhất. Quay trở lại Đài Loan, không chỉ không lấn làn, mà khi dừng ở những ngã tư đèn đỏ, người dân nơi đây cũng dừng rất ngay ngắn trước vạch chỉ dẫn. Kể cả khi họ đổ xe vào đâu đó, cách xếp xe thẳng hàng ngay lối cũng là một điều khiến bạn bè Nam Châu ngưỡng mộ. Một điều đã góp phần tạo nên ý thức tham gia giao thông của người dân, có lẽ là từ các chính sách phạt nặng của chính phủ nước này. Nếu bất kỳ cá nhân nào vi phạm, họ sẽ nhận được cái giấy phạt trong thời gian ngắn. Nếu trong một năm mà họ không nộp phạt, cảnh sát sẽ đến và tịch thu chiếc xe của họ. Theo bạn, nhà nước Việt Nam có nên mạnh tay hơn trong việc xử phạt vi phạm giao thông? 12. Bánh của Quý. Nhắc đến Đài Loan thì chắc chắn như bạn sẽ nghĩ ngay đến thiên đường của các loại trà sữa, bánh bông lan. Tuy nhiên nơi đây có một loại bánh sẽ khiến như bạn phải đỏ mặt khi lần đầu nhìn thấy, đó là bánh của Quý. Đúng như tên gọi, đây là những chiếc bánh waffle được nướng trong cái khuôn có hình dạng đặc biệt. Chiếc bánh này có hình dạng được mô phỏng như dương vật. Nhờ hình thù đặc biệt này mà nó thu hút được khá nhiều du khách có trí tò mò, muốn nếm thử xem chiếc bánh này có vị ra sao. Không chỉ waffle, rất nhiều món ăn có hình dáng tương tự cũng được người dân bản xứ ưa chuộng như bánh bông lan hay kem. 11. Món ăn kinh dị. Bạn đã trổ tài làm cá mà con cá vẫn còn sống sau khi chế biến bao giờ chưa? Nghe thì có vẻ hoang đường, nhưng đây là một món ăn có thật và là thử thách can đảm cho các tín đồ ẩm thực. Nó có tên là cá âm dương, một món ăn có cách làm khá tàn nhẫn. Trong quá trình chế biến, cá sẽ được làm sạch trong tình trạng vẫn còn tươi sống. Sau đó nó sẽ được đầu bếp quấn phần đầu trong một chiếc khăn lạnh, phần thân thì được tẩm bột ngô, sau đó chiên nhanh trong chảo dầu sôi. Khi nó được trình bày trên dĩa và rưới nước sốt, phần đầu con cá vẫn còn thoi thóp, miệng đớp bóng còn mang thì phập phồng.
khiến những thực khách lần đầu nhìn thấy phải rợn tóc gáy. Cũng vì cách chế biến này mà Đài Loan đã ban lệnh cấm với món ăn. Tuy nhiên một số nhà hàng vẫn bất tuân và tiếp tục phục vụ món ăn này. 10. Nhà hàng toilet. Có lẽ toilet là nơi duy nhất trong nhà mà bạn chưa bao giờ muốn mang thức ăn vào. Thế nhưng người chủ nhà hàng Đài Loan Modern Toilet lại có những suy nghĩ táo bạo khi mở ra một dịch vụ ăn uống theo phong cách nhà vệ sinh, từ bàn ghế cho đến vật trang trí. Các món ăn sẽ được đựng hoặc chế biến thành hình dạng mà bạn chỉ có thể thấy trong toilet, từ lavabo đến bồn vệ sinh. Món ăn nổi bật nhất có lẽ là các loại kem, đặc biệt là sô-cô-la, khi nó được trang trí rất giống phiên bản ngoài đời. Một ý tưởng nhà hàng khá là sáng tạo đấy. 9. Lễ hội pháo tổ ong. Nếu bạn đến Đài Loan trúng vào dịp rằm tháng Giêng thì khuyên chân thành bạn hãy mang theo trong hành lý một bộ đồ bảo hộ, bởi lẽ đây là dịp bạn có thể tham gia vào lễ hội pháo tổ ong thường niên tại đây. Để cầu chúc cho một năm mới tốt lành, cũng như rước kiệu ngài Quan Thánh để xua đuổi tà ma, người dân ở Diêm Thủy sẽ tổ chức bắn pháo hoa khắp các con đường. Hơn 200 dàn súng pháo hoa sẽ được đốt liên tục trong 2 ngày. Hàng ngàn tia pháo hoa sẽ đi đùng khắp một vùng trời trên đầu bạn, kèm theo tiếng xè xè như ong vỡ bầy. Chưa kể, những quả pháo nổ dưới chân bạn cũng nổ bom bóp liên tục. Nếu mặc đồ bình thường, chắc chắn bạn sẽ bị thương, mà hẳn là bạn sẽ bị chảy ở cổng khi chưa có đồ bảo hộ rồi. 8. Luật cấm kỳ lạ. Thông thường, đồng hồ là một món đồ giá trị mà nhiều người thường dùng để làm quà. Thế nhưng bạn đừng tặng nó cho một người bạn Đài Loan nhé. Trong ngôn ngữ của họ, tặng đồng hồ có phát âm gần giống với nghĩa đưa tiễn người lần cuối. Do đó mà nó mang theo nghĩa chết chóc, u ám hơn là một món quà. Một luật cấm khác cũng kỳ lạ không kém, chính là không được mở dù trong nhà. Đối với người Đài Loan, việc mở dù trong nhà sẽ khiến bạn gặp những chuyện tâm linh như gặp phải ma quỷ hay những yêu hồn lang thang, làm hại con người, đặc biệt là trong tháng 7 cô hồn. 7. Trở thành tỷ phú. Sống ở Đài Loan không cần phải mua vé số, bạn cũng có thể dễ dàng trở thành triệu phú nhờ các hóa đơn đấy. Để tránh việc vứt hóa đơn bừa bãi cũng như kích thích sự mua hàng của khách, đồng thời khiến các nhà bán hàng phải xuất hóa đơn, tránh nạn trốn thuế, các chương trình hóa đơn xổ số đã được đưa ra. Khi mua hàng, hóa đơn mà bạn nhận được từ quầy thu ngân sẽ là một tấm vé số trúng thưởng. Chương trình sẽ xổ số 2 tháng một lần, tương tự như vé số Việt Nam. Các số trúng thưởng được tính từ phải qua, cứ trúng bao nhiêu số thì nhận thưởng bấy nhiêu. Giải thưởng cao nhất cho hóa đơn xổ số lên đến 10 triệu Đài tệ, gần 8 tỷ đồng. Tại Việt Nam, chương trình xổ số kiểu này cũng từng được áp dụng cho các hóa đơn điện tử. Tuy nhiên nó có vẻ không hấp dẫn người dùng cho lắm, vì giải cao nhất cũng chỉ đến 50 triệu đồng. 6. Tháng 7. Cũng như người Việt chúng ta, người Đài Loan cũng có nhiều phong tục trong tháng 7 cô hồn. Với họ, đây được xem là tháng ma, quãng thời gian mà ma quỷ cực kỳ lộng hành, quấy nhiễu dương thế. Để tránh các vong hồn phá rối, họ đã đặt rất nhiều điều cấm kỵ kiêng cữ. Trong tháng này, người dân phải hạn chế không được chuyển nhà, không được đi bơi hay đi ra ngoài ban đêm một mình, nếu không muốn gặp vận đen vào người. Họ sẽ phải chuẩn bị những mâm cơm cúng đầy ắp cho những vong linh lang thang, tuyệt đối không được ăn những thức ăn này, bởi họ tin rằng nếu đã cúng cho ma quỷ mà còn ăn thì sẽ rước ngược quỷ vào nhà, là điềm không tốt. 5. Làng UFO. Ngôi làng Quang Ly ở Đài Loan là một nơi chìm trong bí ẩn khi nó toàn những ngôi nhà có hình dạng giống UFO. Nơi này đã bị bỏ hoang vào những năm 1970, nhưng không ai biết chính xác tại sao. Theo một vài thông tin, ngôi làng nằm ở khu vực Vạn Lý, Đài Loan, được thiết kế bởi kiến trúc sư Phần Lan Matti Turunen. Bên trong những căn nhà được lên ý tưởng như các ngôi nhà viễn tưởng ngoài hành tinh. Hai cấu trúc nhà chính ở đây là hình hộp, được gọi là Venturos, và hình đĩa bay là Futuros. Hiện tại chỉ còn vài người sinh sống ở đây, trong khi phần còn lại đã xuống cấp trầm trọng, hoang tàn đến không nhận ra. Nhiều người cho rằng ngôi làng bị bỏ hoang là do giá cả bấy giờ quá đắt đỏ. Cũng có người cho rằng nó bị ảnh hưởng từ những bất động sản xung quanh, nhưng câu trả lời chính xác thì không ai biết được. 4. Làng Cầu Vồng. Một ngôi làng ở Đài Loan đã trở nên vô cùng nổi tiếng trên mạng xã hội với những bức vẽ thu hút hàng triệu du khách tham quan, chính là ngôi làng Cầu Vồng Kai Hong Duong. Chỉ rộng hơn 1.000 m², nhưng những ngôi nhà ở đây đều có nét độc đáo riêng. Chúng được vẽ lên những hình ảnh đầy màu sắc, vui nhộn. Có thể bạn chưa biết, chính nhờ những hình vẽ này mà ngôi làng đã có thể tồn tại đến hôm nay.
Thay vì phải chịu cảnh bị phá bỏ và bán đất cho các doanh nghiệp, người đưa ra sáng kiến và thực hiện các tác phẩm nghệ thuật này chính là ông Wang Yongyi, người được mọi người đặc biệt danh là Grandpa Rainbow. 3. Văn hóa ăn uống khác biệt. Với nhiều nơi, việc ăn hết phần ăn của mình có thể tượng trưng cho lời cảm ơn đến đầu bếp và không làm lãng phí thức ăn. Tuy nhiên, việc này nếu bạn thực hiện ở Đài Loan, nó sẽ thể hiện là phần ăn đó quá ít và bạn vẫn chưa đủ no. Do đó mà thay vì chén sạch, người dân xứ Đài thường sẽ chừa lại một ít đồ ăn trong chén, thể hiện mình đã ăn no và gửi lời cảm ơn đến người mời hay đầu bếp. Bên cạnh đó, trong lúc ăn cơm, bạn cũng đừng nên cắm dọc đũa vào chén. Điều này rất giống với hình ảnh những cây nhang được cắm trong lư hương, là một điều rất cấm kỵ tại nơi đây. 2. Cấm viết tên bằng bút đỏ. Ngày xưa đi học, bạn có thường dùng bút đỏ không? Và bạn dùng chúng để làm gì? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Khi đến Đài Loan, bạn có thể dùng bút đỏ để viết thứ gì bạn muốn. Tuy nhiên, tuyệt đối không được viết tên bạn hay người khác bằng bút đỏ nhé. Nó gắn liền với câu chuyện dân gian khi Diêm Vương dùng một loại bút màu đỏ, hay còn gọi là bút chu sa để viết danh sách sinh tử. Với người Đài Loan, việc dùng bút mực màu đỏ để viết tên ai đó, nó đồng nghĩa với bạn đang trùng người khác chết sớm đấy. 1. Thiên đường trà sữa. Đến với Đài Loan, bạn sẽ được chào mừng đến với thiên đường ngập tràn trà sữa. Đây là nơi khơi nguồn của rất nhiều thương hiệu trà sữa tại Việt Nam, như Coi Thế, The Olay, Seti. Cho dù bạn đã uống nhiều loại trà sữa đến đâu, thì chắc chắn trà sữa Đài Loan sẽ không làm bạn thất vọng với hương trà tuyệt đỉnh. Nơi đây là vùng đất của nhiều thương hiệu trà lâu đời, đến hàng chục năm. Họ có các pha chế độc đáo, cầu kỳ và đa dạng, từ nguyên liệu trà, hạt trân châu đến hương vị. Không chỉ những ly trà sữa bình thường, những quán trà sữa Đài Loan còn biến tấu về nguyên liệu hay ly đựng để nó thêm đặc sắc hơn. Như trà sữa bỏ trong bóng đèn, trà sữa phủ vàng, thêm trứng gà vào ly chẳng hạn. Bạn đã thử được loại trà nào đặc biệt ở Đài Loan chưa? Điều gì ở Đài Loan làm bạn ấn tượng nhất? Bạn có ý định sẽ đến Đài Loan du học hoặc du lịch không? Hãy chia sẻ cho mọi người biết nhé! Like và subscribe để đón xem nhiều video hấp dẫn hơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!